Lạy mẹ Maria, mẹ là mẹ của chúng con, mẹ xinh đẹp rạng ngời, mẹ xinh tươi hơn muôn vàn sắc hoa. Ôi, làm sao diễn tả được tình mẹ bao la như cả một trời sao sáng, muôn trùng rộng lớn hơn cả đại dương. Mẹ ơi, mẹ là nguồn suối ngọt ngào, êm đềm dịu mát như sương mai. Chúng con là những bông hoa bé mọn, mong được tắm mình trong nguồn suối ngọt ngào ấy, mong được giọt sương tình yêu của mẹ thấm đượm trong cuộc đời chúng con, để chúng con như cây rừng kia được biến đổi từ cành cỗi trở nên non mượt xanh tươi. Chúng con chỉ biết dâng mẹ những đóa hoa lòng đơn sơ nhỏ bé, những đóa hoa đã được mẹ nâng niu che chở, những đóa hoa của lòng mến và yêu kính mẹ. Xin mẹ hãy nhận lấy và ban ơn để chúng con luôn noi gương mẹ, sống xứng đáng là con của mẹ. Mẹ ơi, oh,
Quỳnh mơ